Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Mới ông gia đình yêu thiên liêng, nhạc xin thành mãi trong tim, hãy tin con mà. Quyền Linh, Hồng Việt chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Minh thực hiện, được phát sóng vào lúc 20 giờ 30 chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Mỗi tuần trôi qua rất nhanh. Chúng ta bộn bề với rất nhiều công việc tất bật mưu sinh, nhưng phía sau đó nhiều người khó khăn hơn nữa, nhiều hoàn cảnh tất bật hơn nữa. Hôm nay chúng ta sẽ cùng hỗ trợ họ để có thể giúp họ một phần nào đó động lực để họ có tiếp tục vượt qua những khó khăn bộn bề trong cuộc sống này. Bây giờ thì Quyền Linh sẽ mời hai nghệ sĩ cùng đồng hành, cùng chia sẻ, động viên tinh thần và góp sức với hoàn cảnh ba gia đình ngày hôm nay. Đó chính là diễn viên Ngọc Lan và Quỳnh Lập. Mới ông gia đình yêu thiên liêng. Chào. Đây là những gương mặt hết sức quen thuộc của chúng ta. Họ xuất hiện có thể là một cái tinh thần rất lớn dành cho cả ba đội chơi. Đầu tiên thì Quỳnh Lập, mình đến đây với tâm thế như thế nào? Dạ, trước kia chia sẻ về tâm thế cho Quỳnh Lập, xin gửi lời chào đến tất cả quý khán giả đang xem truyền hình và tất cả quý bà con đang có mặt ngày hôm nay. Dạ, và đến với chương trình này với một tâm thế rất là tích cực, mang đến những cái năng lượng tốt nhất, những gì mà mình có thể giúp cho các bé và những gia đình ngày hôm nay về những giọt mồ hôi, những công sức của mình dù có ít ỏi thôi, nhưng mà một phần sẽ giúp cho gia đình của chúng ta sẽ giành được chiến thắng và có được một phần quà nào đó mang về gia đình để giúp cho gia đình trang trải trong tương lai ạ. Dạ, cố gắng hết sức mình. Cố gắng hết sức mình. Còn Ngọc Lan? Dạ, con chào quý vị khán giả. Thưa chú Quyền Linh, là con tới đây với tâm thế là đổ mồ hôi sôi nước mắt. Tại vì con biết chương trình này là tất cả các nghệ sĩ khách mời đều phải chung sức với lại các gia đình của chúng ta, chung sức với lại các em nhỏ để mà mang về một phần quà cho mình, giống như Lập nói, cho nên là cái vấn đề đổ mồ hôi sôi nước mắt là có đó. Hôm nay đổ mồ hôi hơi nhiều đó. Dạ. Tất cả chúng ta đều biết rằng trên cái con đường cho đi phải rất là nhiều khó khăn, chông gai và thử thách. Ngay những người nghệ sĩ cũng thế, trong cuộc sống cũng phải mưu sinh vất vả rất là nhiều việc để có thể có một cái phần kinh tế hỗ trợ chúng ta phía sau lưng đó. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng gặp gỡ ba gia đình để xem họ đến từ đâu và làm công việc gì, hoàn cảnh gia đình ra sao. Mời quý vị đến với hoàn cảnh gia đình đầu tiên. Tôi tên là Trần Trọng Tính, học lớp 8A3 trường Trung học cơ sở Khánh Hội A. Tôi tên là Trần Thị Phương Thảo, 52 tuổi. Hiện đang sống ở quận 4, thành phố Hồ Chí Minh. Em làm thợ may, lãnh ở tiệm may đem về làm. Gia đình mình hiện tại còn 3 mẹ con. Bố của mấy bé thì đã mất tháng 9 năm 2021. Anh tên là Trần Anh Minh, phụ ông anh bán hủ tiếu. Thu nhập hai vợ chồng thì cũng vừa đủ sống. Khi mà có bé nào bệnh ốm đau thì mình cũng hơi túng thiếu một tí. Ba lúc trước là một người mạnh mẽ dứt khoát. Ba rất quan tâm gia đình. Ba làm việc ở quận 4. Ba dậy từ lúc 3 giờ và làm từ sáng đến 12 giờ. Và công việc của ba rất là vất vả, nên con cảm thấy rất là thương ba. Khi mà dịch Covid á, thì gia đình mình có 3 người bị dính. Chồng mình và bé trai lớn. Bé nhỏ thì nó không có bị dính. Khi mà đi cách ly thì vô trong đó thì đến ngày thứ 3 thì ảnh mới phát bệnh nặng á, chuyển xuống lầu 6. Lúc đó là mình mất liên lạc luôn. Sau đó 10 ngày á, chị đi được về á thì mới hay tin anh mất. Rồi chị lúc đó chị cũng muốn đứng tim luôn. Chị không nói được cái câu nào. Tâm trạng mấy con lúc đó rất là buồn bã và hoảng loạn, bối rối. Mình cảm thấy dịch Covid này nó thật là tàn nhẫn. Nó cướp đi biết bao nhiêu ba mẹ của mấy bé, trong đó có gia đình của mình. Vợ chồng mình thì sống nhà được 25 năm. Khi mà ra đi thì mình cũng rất là bất ngờ. Mình cũng gắng sống để nuôi hai đứa nhỏ. Trước khi mà Minh nó mất thì gia đình cũng không có khá giả gì. Mà Minh thì nó cũng làm nghề tự do. Còn vợ thì cũng làm thợ may. Thì nuôi hai đứa con ăn học. Bé Trần Trọng Tính thì từ lớp 1 cho tới lớp 8 thì là học sinh giỏi.
mình cũng yên tâm về bé một phần nào đó. Lúc trước thì mình ở nhà mình may, còn ảnh thì đi bán về, ảnh chở bé đi học, đưa đi rước về. Bây giờ mình chở bé đi thì mình cũng rất là nhớ tới ảnh. Ảnh rất là hiền, vui vẻ, ai cũng thương. Dạ, sau khi ba mất thì công việc của mẹ tăng thêm nhiều thêm và mẹ phải làm việc nhiều thêm. Vì thế con cảm thấy rất thương mẹ. Mẹ phải đóng thêm tiền trong trường rồi học thêm của con. Mẹ luôn nói với con là phải học để thoát nghèo. Vì thế con lấy đó làm động lực để cố gắng học tập thêm. Cho dù hoàn cảnh con như thế nhưng con vẫn luôn tự nhủ bản thân là không được yếu đuối, phải luôn mạnh mẽ để vươn lên trong cuộc sống. Con có ước mơ là trở thành một giáo viên dạy môn vật lý. Con tự nhủ bản thân là sẽ cố gắng cho học tập để giúp gia đình mình thoát nghèo và giúp mẹ bớt được gánh nặng. Thì từ lúc mà mình đi cách ly về tới giờ thì mình có cái bệnh tim của cái hậu Covid á. Nên ra mỗi khi mà có cái gì mà xúc động mạnh đó thì tim mình nó hồi hộp, nó đập nhanh. Tâm nguyện của mình thì mình cần có sức khỏe để chăm lo hai đứa nhỏ đi học. Thì khi mà mình thắp nhang thì mình chỉ cầu mong cho kêu ổng phù hộ cho mấy mẹ con được mạnh khỏe, cho bé học giỏi thôi. Mẹ à, con hứa với mẹ là con sẽ luôn cố gắng trong học tập, vươn lên trong cuộc sống. Mẹ yên tâm nhé. Thoại tính à? Bây giờ thì các con gắng học. Đó là ước nguyện của bố với mẹ. Mẹ cũng gắng làm để nuôi hai con học đến người á. Lúc này tôi nghĩ rằng mọi người cũng đang rất là xúc động. Một hoàn cảnh khó khăn vô cùng luôn. Ông xã mất để lại hai đứa con, một mình chị với bệnh tim thì Linh nghĩ rằng cũng rất là khó khăn luôn. Mỗi tháng như vậy không có đủ trang trải thì chị làm gì? Thì chỉ có may thôi. Một tháng chị may được bao nhiêu? 6-7 triệu. Con lớn đâu rồi chị? Dạ đứa lớn này đi học. Đi học hả? Dạ, đại học. Đại học biết bao nhiêu tiền luôn ha. Với một cái tâm thế như một bà mẹ cũng nuôi con như thế, một mình như thế thì Ngọc Lan thấy một đứa thôi đã mệt rồi. Vì tới hai đứa trong tuổi ăn tuổi lớn này thì rất là khó khăn luôn. Ngọc Lan cảm nhận thế nào về hoàn cảnh của chị? Thật ra thì mỗi người sẽ có một cái số phận mà chúng ta phải mang. Nếu mà nói về vấn đề kinh tế, lương một tháng 6 triệu mà nuôi hai bạn nhỏ, một bạn thì học đại học thì rõ ràng là rất là vất vả. Như chị nói thì từ khi mà ông xã chị mất thì chị phải làm thêm rất là nhiều, phải gánh vác thêm cái việc là đưa đón con và chăm sóc con. Công việc đó trước đây thì được chia sẻ, hai vợ chồng cùng làm với nhau. Thì ví dụ như ngày nào mà con đau con bệnh thì nó hơi khó khăn chút xíu thôi, nhưng mà cơ bản thì cũng sẽ vượt qua được. Nhưng đằng này thì nó sẽ rất là khó. Và em nghĩ là chặng đường phía trước của chị nó sẽ còn vất vả hơn nữa khi bạn này càng ngày càng lớn. Và cái nhu cầu về tiền học nó sẽ nhiều hơn nữa. Thì bản thân con chưa hình dung ra được là những tháng ngày sắp tới thì gia đình sẽ đối diện với cái vấn đề kinh tế nó như thế nào. Hơn nữa chị lại mang trong mình một cái căn bệnh mà nó cũng rất là nguy hiểm như vậy. Chính xác như vậy. Con bị lo, bị tự mình coi cái mình bị sợ. Bệnh tim á phải cẩn thận chị ha. Vì bệnh tim là một trong những bệnh nó rất là nguy hiểm luôn. Hy vọng rằng chị phải khám định kỳ về cái bệnh tim của mình. Chị có khỏe, chị có mạnh, chị có tinh thần, chị có tốt thì chị mới truyền được cho hai đứa nhỏ được hả chị ha? Quỳnh Lập có thể chia sẻ một điều cùng với gia đình của chị. Dạ. Khi mà xem về cái hoàn cảnh cái gia đình của mình á thì không riêng về em đâu mà có rất là nhiều cô chú ở đây rất là đồng cảm và rất là muốn chia sẻ. Thì thật ra là bao nhiêu khó khăn thì chúng ta cũng đã vượt qua rồi. Ngày hôm nay chúng ta đã có được một cái sự bình tĩnh nhất định để có thể đứng tại sân khấu này trong chương trình. Và con nghĩ rằng là chúng ta cứ vững tin cô nha. Và khi mà chúng ta có niềm tin thì biết đâu cái niềm tin đó trong tương lai sẽ giúp mình vượt qua. Và chúng ta sẽ được gặp gỡ nhiều cái mối quan hệ khác nữa, có thể giúp cho gia đình của mình cũng như là các bé có thể vươn lên trong cuộc sống và trong học tập. Dạ, mình cố lên nha cô nha. Cảm ơn. Tôi thấy Tính là một đứa trẻ biết suy nghĩ tương lai xa, cố gắng học để giúp cho mẹ. Còn chị chỉ mong muốn điều là mình chỉ có sức khỏe thôi, chị không mong muốn cái gì hết trơn á.
con cũng cần nên chia sẻ với anh con làm sao cố gắng để giúp mẹ có tinh thần khỏe khoắn là được ha, tự tin hơn nữa, cố gắng lên con nha. Giống như Ngọc Lan nói, phía trước của chị còn chông gai gập ghềnh lắm. Hôm nay chương trình sẽ cố gắng hỗ trợ chị một phần nào đó, xem như đó là một cái tinh thần, một động lực để chị tiếp tục bước lên phía trước. Phía sau mình cũng còn nhiều gia đình khó khăn hơn mình nữa. Rồi một ngày nào đó thành công sẽ đến với gia đình của chị. Linh tin chắc rằng với hai người con của chị đến tuổi ăn học cũng gần thành tài rồi, nó sẽ biến những khó khăn đó thành những động lực để vươn lên trong cuộc sống. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ gặp gỡ gia đình thứ hai. Con tên Nguyễn Thế Hào, năm nay con 13 tuổi, con học lớp 72, học tại trường Trung học cơ sở Lộc Giang, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An. Gia đình con có 3 người, con hiện tại con đang ở với ông bà ngoại. Công việc của tôi là làm ruộng với nuôi bò. Làm ruộng cũng khi thất khi trúng, vì có mưa thì có mưa lúa nhiều, còn không có thì cũng không có nhiều. Mà cũng vất vả, không có đủ ăn. Ở nhà cháu ngoại tôi cũng phụ là quét nhà rồi cắt cỏ rồi đẩy vô cho bò rồi ăn phụ tôi. Hai con bò này là tôi nuôi dùm cho thằng con thứ hai. Con nó hứa nuôi rẻ cho người ta. Khi bán cũng chưa được một ít, tôi với ổng cũng trang trải được cuộc sống. Mẹ con mắc vì Covid vào tháng 8 năm 2021. Mẹ bé Hào hiếu thảo hiền hậu lắm. Sớm người ta cũng đều yêu mến nó ráo, tất cả công ty cũng vậy. Con mắc thì mình cũng đau lòng xót dạ, chứ giờ biết sao giờ, biết nói gì. Lúc con tôi còn sống thì mang công nhân dài lo trong gia đình. Tiền bạc này, cái đồ ăn uống này kia thì nó lo hết. Nó hiền lắm, lo trong gia đình này kia. Khi mẹ mất, con rất là buồn và tủi thân. Mẹ nói là ráng học hành để lo cho tương lai. Mẹ yêu con. Mỗi lần con nhớ mẹ, con sẽ đứng trước bàn thờ và nói chuyện với mẹ. Con nằm mơ với mẹ, mẹ chơi với con nghe. Mẹ nấu đồ ăn cho con ăn nghe. Tôi muốn nói với bé Hào là động viên cho nó học. Con là học ráng giỏi lần sau này giúp ích cho đời, cho tương lai của con. Ngoại thì bệnh nhiều lắm. Bệnh tiểu đường rồi bệnh cao huyết áp rồi bệnh thiếu máu não nữa. Lúc mà mẹ con có bầu con 1 tháng thì ba con bỏ con. Không có ba thì thiệt thòi tình cảm, mà mẹ với ông bà ngoại đã bù đắp tình cảm cho con rất là nhiều. Con cảm thấy là rất hạnh phúc. Thấy là buồn này kia thì bây giờ là người ta là có cha có mẹ. Bây giờ nó không cha không mẹ một câu thì giờ hai ông bà thì ráng nuôi nó thì chứ giờ biết sao nói. Tới đâu hai tới đó chứ giờ biết sao nói giờ. Sợ là ví dụ bệnh xuống này kia là không có ai lo cho nó. Năm nay ngoại con ngoài 70 rồi. Ngoại con lo cho con rất là cực. Con thương ông bà ngoại con. Mẹ mất rồi thì không có ai lo đồ ăn với gạo. Thì ngoại làm lúc thì được mùa thì ngoại bán được mấy bao gạo, có tiền mua đồ ăn ăn. Ngoại không có tiền mà mua đồ ăn thì nước nổi đây nè, có mấy mưa lớn cá rô vô đây nè, cái con bắt xong cái con đi nhắm ếch đục ngọt thì con vô kho cá rô với ếch ăn. Con sẽ học hành thật tốt để hoàn thành ước nguyện của mẹ và lớn lên phụ giúp ông bà ngoại. Không biết nói sao quý vị. Một đứa bé 13 tuổi, ba đã bỏ đi khi còn rất nhỏ.
lại mất luôn cả mẹ luôn. Chúng ta cứ tưởng tượng mỗi lần mà em thắp nhang với mẹ, mong rằng mẹ về chơi với mình, nấu ăn cho mình, chắc chắn rằng ta sẽ không cầm được những giọt nước mắt quý vị. Cuộc sống này sao nó kỳ lạ quá. Lại rơi đúng vào hoàn cảnh khó, lại còn khó hơn nữa. Tôi nghĩ rằng ba đứa bé đó, nếu mà xem được chương trình này đó, chúng ta hãy quay về nhà đi, có thể giúp đỡ một chút gì đó cho con của mình, máu mủ của mình. Cảm nhận của Ngọc Lan thế nào? Ngọc Lan của mồ côi cha từ sớm, cho nên là cái cảm giác mà mình cứ phải mình nhớ ba rất là nhiều. Và mình chỉ có còn một cách duy nhất, đó là mình nói chuyện với ba trước bàn thờ. Và trong từng chặng đường Lan bước đi, tất cả những cái khó khăn Lan đều chia sẻ với ba qua bàn thờ. Và mỗi lần như vậy thì mình luôn tìm ra được một cái hướng đi cho mình, và mình bình an hơn. Cho nên khi mà nghe con chia sẻ như vậy, mình hiểu được cái cảm giác của con, cái sự khát khao khi mà muốn được gặp mẹ, muốn được nói chuyện với mẹ, hoặc là chỉ cần mẹ ôm một cái thôi thì có thể bao nhiêu cái sự cực khổ nó có thể vượt qua hết. Cho nên con không kìm được bản thân của mình khi mà con coi đến đoạn đó. Và ở đây còn một nhân vật mà có thể là chúng ta cần phải mang ơn nữa, đó là ông ngoại. Ông ngoại đã hy sinh cả một cuộc đời để mình nuôi nấng dạy dỗ cho mẹ, rồi bây giờ phải tới tuổi này lẽ ra là phải được nghỉ ngơi, nhưng mà lại vẫn phải tiếp tục cái công việc của mình để mà nuôi cháu. Nên mình không chịu được những cái hoàn cảnh như vậy. Tại sao lại có những hoàn cảnh mà nó kinh khủng đến như thế? Quỳnh Lập. Thật ra bây giờ là cái lòng của con nó đang bị nghẹn lại rồi, mình không biết phải chia sẻ như thế nào. Về cái cảm xúc thì mọi thứ nó đã dâng trào. Lập cũng sẽ cố gắng bình tĩnh để mà có thể truyền cho gia đình của mình, cho ông bà ngoại, cho con cái niềm tin. Và chú luôn tin trong cuộc sống này, khi mà chúng ta vẫn luôn có một cái niềm tin vững chắc, cái con đường của mình nó sẽ ngày càng ổn định dần. Chú cảm giác là con 13 tuổi nhưng mà con lớn hơn rất nhiều so với cái lứa tuổi của con. Và bởi vì cái hoàn cảnh của mình bắt mình phải trưởng thành như vậy thì đó cũng là một cái rất là đau lòng. Nhưng mà chú hy vọng với sự trưởng thành đó sẽ giúp con mạnh mẽ hơn nữa, mạnh mẽ hơn để cùng ông bà ngoại có thật nhiều sức khỏe để chúng ta có thể đạt những điều tốt đẹp hơn trong tương lai con nha. Cố gắng lên. Hào ơi, có bao giờ con nằm mơ thấy mẹ mình không? Dạ có. Mẹ có nói gì với con không Hào? Dạ mẹ cho con 10.000 uống nước ăn bánh. Mẹ cho con 10.000 uống nước ăn bánh mà. Dạ. Cái mẹ con đi nấu ăn cho con ăn, cái mẹ chở con đi chơi. Cháu có hay tâm sự với ông ngoại không? Về tâm sự giờ nhớ mẹ buồn. Kia thì ông ngoại cũng thấy con cháu vậy thì cũng rất buồn, chứ không biết nói gì hơn. Những lúc khó khăn nhất, không có tiền đóng tiền cho cháu thì ông ngoại làm gì? Thì khi mà mấy đứa con đi mần lâu lâu về cũng cho tiền này kia đó thì cũng để dành, đóng tiền phí cho nó học. Dạ. Hồi bà ngoại cũng đang bị bệnh đi đúng ra không? đường xe tông gãy xương vai. Trời ơi. Đấy, hoàn cảnh khó khăn lại nó khó khăn hơn nữa, nó ngặt nghèo hơn nữa quý vị. Bây giờ tất cả mọi thứ trông chờ vào cái tương lai của Hào. Chú tin rằng con sẽ làm được tất cả mọi thứ con à. Chú tin rằng những cái khó khăn đó sẽ là động lực để con đi chiến thắng, để đem đến một phần quà dành cho gia đình con, để hỗ trợ cho ông ngoại bà ngoại đỡ phải vất vả hơn nhiều nữa nhé. Chúc con thành công. Thưa quý vị, hãy lau khô giọt nước mắt đó, hãy tiến lên phía trước để cảm nhận tất cả những điều tốt đẹp đang chờ đón chúng ta. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với hoàn cảnh gia đình thứ ba. Con tên là Đặng Xuân Lễ, học lớp 83, trường trung học cơ sở Mỹ An. Gia đình con có 3 người. Ba con không may bị tai nạn qua đời. Hiện tại con đang sống với mẹ và em gái. Anh đang đi làm thì anh bị tai nạn giao thông. Đang ở nhà chợ dẫn cơm thì
công an gọi. Có tin tai nạn à, với mình không biết, mình chạy lên trển thì thấy anh ẩm lên chết. Ba con rất là thương con, là ba con cứ hết gội đầu cho con, hết mái tóc của con, không cho con cắt tóc. Đi học về là có cái gì không hiểu thì cứ hỏi ba, ba giảng dạy rất là tận tình, con rất là hiểu. Ảnh mắc thì cũng 4 thắt rồi. Hai bé thì nó cũng buồn, cũng kêu nó sẽ gác học, đừng có mắc bài mắc dở rồi. Con tên là Đặng Xuân Thùy, con là em của chị Lễ. Ba con là một người ba thương con và chị Hai. Ba còn sống, ba hay bay bắt tôm bắt cá về cho con và Hai ăn. Con hay đi ra con kiếm mấy cái cây bông, con hay ra mộ ba con trồng, tại ba con thích trồng cây trồng rau đồ. Con sẽ nói là ba, con thương ba nhiều lắm. Hai bé nó nói chung là nó thương ba lẫn mẹ. Hẳn ba mất thì tâm trạng của nó cũng buồn lắm. Nó ngồi trước bằng di ảnh của ba thì nó hỏi, con không tin luôn á. Bé nhỏ với bé lớn á, nó ngồi mỗi tối là nó ngồi đó là nó hỏi con không tin. Nó nói là nó không tin ba nó chết. Nó cũng phụ giúp mẹ, cũng an ủi. Mỗi lần cái ngồi khóc á, nó lôi vô không à. Nó an ủi, nó thôi mẹ đừng buồn, ba lỡ ba đi rồi mẹ đừng có buồn, mẹ còn có hai đứa con á. Chứ mình cũng nhắn nhủi hai đứa con á thì lo học đi, bây giờ chỉ có học thôi, chứ kêu nó học thôi, chứ chuyện gì thì để cho mẹ lo. Buổi tối mẹ hay đi ra, mẹ hay ra hoài ngay cái bàn thờ ba mẹ nội ở đó. Con nói là mẹ đi vô đi, mẹ vô ngủ nè, mẹ đừng có nổi đó nữa. Kinh tế thì bình thường vậy, thì ở nhà làm đồ gia công rồi đó, thì kinh tế thì có khi mỗi tháng 1,5 triệu, mỗi tháng 2 triệu. Khi ba mẹ con xây sở rồi tiền học hành, tiền học thêm rồi. Mi thì mình làm mà mình bỏ vô thì mình ép mình ra cái thành sản phẩm đó, thì mình đi giao mi cho người ta, thì cuối tuần thì mình lãnh tiền. Mỗi tuần thì vài trăm vậy đó. Bây giờ tôi mà có số vốn thì tôi cũng buôn bán này nọ, rồi tôi lo cho con cái tôi ăn học. Chứ con thì cũng còn đi học thì mình cũng không dám bỏ. Con mình là con gái nữa, mình cũng phải kèm sát theo nó để dạy nó từ cái cách ăn, cách mặc rồi hay cuộc sống nó ra sao. Điều con muốn là bây giờ là sẽ có tiền để trang trải cuộc sống tốt hơn. Con muốn nói với bà là con sẽ học thật giỏi, cố gắng học thật giỏi để sau này làm có tiền là sẽ lo cho mẹ và em tốt hơn. Con ước mơ được làm một ca sĩ, có đi thi gì là ba sẽ nghe con hát và luyện tập cho con hát. Bài hát này là bài hát cha và con gái, con với ba con thường hay tập. Sợ ngày mai lúc thơ xác nhưng cha không còn nữa, chẳng còn ai kể con nghe những câu chuyện ngày xưa. Chẳng còn ai cứ mỗi tối hỏi con đã về chưa. Chẳng còn ai che cho con nắng mưa trên đời. Chẳng còn ai khi thương con, nhưng khi con đã lớn, chẳng còn ai sẽ quan tâm và đưa đón lúc tan trường. Cả tuổi thơ con bên cha, chỉ nhớ nhất là những câu chuyện chỉ đong đầy tiếng cha cười. Thật là cay đắng cho cuộc đời này. Gia đình thì mất mẹ, gia đình thì mất ba, mất đi những người trụ cột trong gia đình. Rồi đây tương lai của các bé sẽ về đâu? Đó là một dấu hỏi cũng chưa có đáp án. Cảm nhận gì qua hoàn cảnh gia đình ngày hôm nay hả Quỳnh Lập? Em cảm thấy là ba mẹ con kiên cường quá.
đều là con gái, đều là phụ nữ thôi, nhưng mà phải gồng gánh hết tất cả những nỗi đau và nương tựa nhau mà sống qua từng ngày. Và em rất là ấn tượng cô bé gái lớn. Chú thấy rằng là con có một cái sự kìm nén khi mà coi cái clip phỏng vấn này. Rõ ràng là con đang cố gắng gồng mình để chứng tỏ rằng là con mạnh mẽ để có thể lo được cho mẹ, lo được cho em. Nhưng mà ngày hôm nay cái sự mạnh mẽ đó đã được giải thoát để con có thể rơi những giọt nước mắt tại đây, để cũng có thể thấy rằng là cuộc đời mình cho phép mình yếu đuối. Nhưng mà từ những cái yếu đuối đó chúng ta hãy cố gắng vượt qua. Và chú tin chắc rằng là cái đam mê của con ngày càng sẽ được hình thành. Và trong tương lai con sẽ lo được kinh tế cho gia đình, lo được cho mẹ, lo được cho em. Và rất là cảm ơn chị. Dù có khó khăn như thế nào thì cũng cố gắng cho hai bé học đàng hoàng, không có bỏ lỡ. Và chị cố gắng bằng những công việc chị làm được gì thì chị cố gắng làm hết để lo cho hai bé. Em cảm ơn chị đã không bỏ hai bé. Con suy nghĩ điều gì mà nước mắt tuôn trào vậy Lễ? Dạ, bài hát của con với bà hay hát. Bài hát của con về tình cha đối với mình đúng không con? Con gái nhỏ nè, con có thường xuyên khóc như vậy không? Dạ có. Con khóc vì điều gì vậy? Con nhớ ba. Con nhớ ba hả? Mỗi lần con nhớ ba thì con làm gì hả con? Con đi ra nội nghe ba, con dòm ba. Con ra mộ con dòm ba. Con có thấy mẹ con thường xuyên khóc như con, hai chị em con không? Dạ có. Lúc đó thì con có động viên mẹ con gì không? Dạ có. Con nói gì với mẹ? Con nói mẹ thôi đừng có buồn nữa. Đừng có buồn nữa. Ngọc Lan thấy sao khi mình rơi vào hoàn cảnh như vậy? Chắc có lẽ cho con được ôm chị một cái. Lúc này chỉ có những cái ôm mới lan tỏa sự ấm áp, sự chia sẻ. Mẹ em ngày xưa cũng vậy, cũng một nách hai con, chồng mất rất sớm. Chồng chị qua đời mới vài tháng thôi thì chắc chắn cái nỗi cô đơn, cái khó chịu ở trong lòng đó, nó sẽ còn ở trong những cái tháng ngày sau này nè. Chứ bây giờ thì mình phải cố gắng mình vượt qua cái đó để mà vì con. Nhưng mà rồi có những cái đêm mình về, mình nằm ở trong phòng một mình. Rồi những hôm con bệnh, con đau, thì đó mới là những cái lúc mà mình cảm thấy mất mát, nó kinh khủng. Thì mẹ em ngày xưa cũng vậy. Nhưng đến ngày hôm nay thì cuộc sống của gia đình em nó rất là ổn. Bởi vì các con cũng trưởng thành. Và hơn nữa là ở đây chỉ có một cái điều rất là tích cực. Đó là hai bạn nhỏ nhà chị rất ngoan và rất là thương bố mẹ. Thì đó là một cái điểm sáng để mà chị có thể tiếp tục cái cuộc sống của chị. Và em tin chắc rằng một vài năm nữa thôi, hai bạn này sẽ là một cái nguồn động lực và là chỗ dựa rất lớn cho chị. Chị cố gắng lên. Chị ơi, trong những lúc mà hai con chị khóc nhớ ba của nó đó, rồi gia đình lại càng khó khăn, tức là khó khăn là chồng chất, chị làm gì trong lúc đó chị? Chị nói gì với con của mình? Mình chỉ có biết an ủi con gắng học, chỉ có học là lo cho tương lai thôi. Mình cũng Chị an ủi con học thôi. Dạ. Chị con thì muốn làm ca sĩ, con muốn làm gì? Con muốn làm đầu bếp, nấu những món ăn ngon. Muốn làm đầu bếp hả? Làm ca sĩ, đó là một ước mơ của con. Nó cũng sẽ là một cái sự tự tin để con hướng tới. Chú hy vọng rằng trên cái con đường tương lai của con, những ước muốn của con á sẽ được nhiều người đồng hành và chia sẻ. Chú nghĩ rằng con sẽ toại nguyện với ước mơ của mình ha. Nhưng mà cô Lan dặn là tụi con phải luôn nhớ rằng mẹ sẽ rất vất vả. Cho nên tụi con bây giờ còn có một mình mẹ thôi, là phải luôn luôn phải yêu mẹ, phải thương mẹ, đừng bao giờ làm cho mẹ buồn, nghe không? Thưa quý vị, chúng ta vừa theo dõi 3 hoàn cảnh trong chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Mỗi hoàn cảnh có những khó khăn khác nhau. Tôi hy vọng rằng quý vị cũng sẽ đồng hành với từng hoàn cảnh mà quý vị cảm nhận khó khăn ở đó. Mỗi hoàn cảnh chúng tôi đang chạy số tài khoản của gia đình trên màn ảnh đó. Và đây chỉ có một tài khoản duy nhất thôi nha quý vị. Có một trang YouTube duy nhất của Golden Mon thôi quý vị. Quý vị có thể chia sẻ từ những cái tin nhắn động viên cũng được, hay một chút tinh thần của mình, một chút hiện kim hiện vật gì đó. Mỗi tài khoản hiện lên mỗi gia đình của chúng ta.
Như vậy chúng ta dễ dàng đồng cảm và chia sẻ luôn quý vị ha. Mong rằng quý vị sẽ ủng hộ ba gia đình ngày hôm nay. Còn bây giờ thì xin mời ba gia đình trở lại sân khấu để chúng ta có thể làm quen với nhau nào. Hãy động viên chia sẻ với nhau. Chúng ta sẽ bắt đầu những thử thách của chương trình. Những thử thách đó như thế nào? Mời quý vị đến với thử thách đầu tiên dành cho hai nghệ sĩ, đó là Ngọc Lan và Quỳnh Lập. Chúng ta vừa đến với ba hoàn cảnh thật ra nó đẫm nước mắt thôi quý vị. Bây giờ ta quên đi những giọt mắt đó. Chúng ta hãy thế vào bằng những cái niềm vui để chúng ta có động lực để vượt qua thử thách thôi. Dạ. Không lẽ mình khóc hoài, Dạ. không lẽ mình cứ đâm chiêu hoài, mình khổ hoài, đúng không? Dạ. Đừng có bi quan quá, hãy lạc quan lên bằng mọi cách. Bây giờ tôi không biết các bạn thế nào, nhưng cái mùi sầu riêng này có người ăn được, người không ăn được. Chú hỏi con ăn được không đi? Con ăn được không? Con ăn được tốt lắm. Yên tâm, Ngọc Lan ăn tới luôn. Quỳnh Lập ăn được không? Dạ ăn luôn tới cái hột của trong luôn. Trời ơi! Bình thường mà ở nhà dưới quê mà ăn xong cái hột đó bỏ uổng luộc, lem luộc lên là cơm không trong đó đó. Chúng ta sẽ có một quyền ưu tiên dành cho cả ba gia đình luôn. Nếu như các bạn chiến thắng được cái phần thử thách này là các bạn giúp được ba gia đình 50% khó khăn. Nếu như không có quyền ưu tiên này, họ sẽ không vượt qua được thử thách đâu. Dạ. Vì vậy cái nhiệm vụ các bạn rất là quan trọng. Nhiệm vụ thì quan trọng nhưng mà thử thách thì nhẹ nhàng đó, ăn sầu riêng. Sướng. Thiệt không vậy? Thiệt đó. Ăn nhẹ nhàng thôi. Thiệt đây, luôn hả chú? Đeo bao tay vô. Em ơi, chị thấy là không có cái gì mà nhẹ nhàng. Sao mà dễ dàng đi cứ mời lên ăn. Đó, cái đó mới điều quan trọng. Ăn không phải ăn bình thường ha. Dạ. Ăn một cách ngoạn mục có thể. Đó là gì? Trong vòng 1 phút 30 giây ăn hết mớ sầu riêng đó. Chú, nhưng mà bây giờ có cho mở cái bao ra không? Từ từ, đếm xong mới mở thôi. Rồi chuẩn bị. Đừng có dành ăn của Ngọc nha Lan. Tóc lên. Khoan, này chị, nói chung là hai chị em mình chia sẻ nhau ăn. Mình chia đi. Ý là không có dành. Đúng rồi. Không có vấn đề gì phải dành hết. Sao tôi thấy cái thử thách này nó không có đùng đẩy nhau nhưng mà nó phải giành nhau đó. Không có dễ vậy đâu. Thật ra là ăn đi rồi sẽ hiểu. Nào, bây giờ chúng ta kiểm tra thời gian đi nè, kiểm tra thời gian đi. Không. Nếu mà nó vượt qua phút 30 giây là thua đó nha. 1 phút 30 giây. Là các bạn đã làm khó ba gia đình luôn đó. Nào. Trong đây chuẩn bị 3, 2, 1 bắt đầu. Xé đi chị ơi, còn nó còn lộn nữa. Co lên. Đồng hồ bắt đầu chạy rồi, ăn. Không có đơn giản đâu quý vị. Thấy vậy chứ không phải vậy đâu. Đó. Bộ. Cố lên nào. Chỉ có 1 phút 30 giây thôi. Đúng rồi đó. Cái gì vậy? 40 giây rồi. Chúng ta còn 50 giây nữa. Nhưng mà còn tới 2 cục bự nữa. Nó dễ lắm mà Lan. Trời ơi, mấy món mua sầu riêng. Nhanh đừng lên. có mua cơm dày được không? Sầu riêng cơm dày ngon lắm đó. Mua cơm dày nữa. Còn có 30 giây nữa, nhanh lên. Nãy ai nói dễ chia cho Lập đi dành không? Ai còn dành nữa không? Ăn sầu riêng có người dỗ nữa. Cố lên. Cái gì vậy? Cái gì? Phụ. Nhanh lên. Phụ. Gì hả? Phụ. Nhanh lên. Trời ơi. Cái bụi. 5, 4, 3, 2, 1. Hết. Ngon không Lan? Còn muốn ăn sầu riêng nữa không? 2 năm nữa mới ăn lại. Chú chỉnh con cái mắt kính rồi con hết. Con hết thấy đường. Trời, 3 năm nữa không 4 năm nữa con mới ăn sầu riêng lại nha. Thôi cũng nỗ lực ăn quý vị. Nói chung là mình động viên tinh thần cho hai nghệ sĩ ngày hôm nay. Không biết họ có giành được quyền ưu tiên hay không. 1 phút 30 giây thì chiến thắng. Thưa quý vị, cuối cùng đồng hồ đã dừng lại 1 phút 28 giây. Chúc mừng. Trời ơi. Thưa quý vị, 1 phút 28 giây.
đã giúp cho họ có một phần ưu tiên dành cho cả 3 gia đình ngày hôm nay. Chúc mừng cả 3 gia đình luôn. Yeah. Dạ, chị em của em xin được gửi lời chào đến các đơn vị bán sầu riêng. Nơi nào có mời tụi em ăn để bia thì mời. Tại cái khả năng ăn của tụi em rất cao ạ. Mà từ trước tới giờ thường mình nói là mình ăn là mình lợi cho mình, đúng không? Mình ăn là tốt cho mình thôi. Nhưng mà ngày hôm nay mình ăn ngoài cái việc mình lợi cho mình mà còn giúp cho những gia đình nữa. Dạ, mời tụi em ăn nữa đi ạ. Dạ. Ăn cái này có dễ có khó gì đâu mọi người. Trời, ăn cái một. Dạ. Trời ơi. Quay xe nhanh thiệt. Dù sao thì bạn cũng đang làm điều tốt. Các bạn ăn tốt cho các bạn và tốt cho cả 3 gia đình luôn. Dạ. Quyền của Tiên là gì? Chúng ta hãy rút ra đi. Đó là được giảm 20 quả trứng cút. Wow. Thưa quý vị, đó là một phần giảm đi cái khó khăn với những thử thách của 3 gia đình. Còn thử thách đó như thế nào thì chúng ta sẽ đến với phần thử thách dành cho 3 gia đình. Cảm ơn hai nghệ sĩ chúng tôi đã vượt qua thử thách đầu tiên. Quý vị thân mến, và bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách đầu tiên dành cho cả 3 gia đình ngày hôm nay. Nói đầu tiên nhưng chúng ta phải hết sức là cố gắng và nỗ lực, bởi vì nó rất là quan trọng. Thử thách đầu tiên này, nếu như các bạn vượt qua, các bạn chiến thắng nó, các bạn dành thời gian thấp nhất có thể thì các bạn sẽ có cơ hội nhận giá trị rất cao trong tất cả các bản logo của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Lễ, Hào và Tính sẽ là 3 nhân vật chính cùng với 3 tình nguyện viên hỗ trợ chúng ta trong ngày hôm nay. Đơn giản nhiệm vụ các bạn vừa làm vừa chơi nhưng phải thật sự cố gắng. Các bạn sẽ vượt qua các chướng ngại vật, chui qua các vòng này và đi đến đây gấp cái trứng cút đó đem về. Đội nào gấp được 30 trứng cút với thời gian thấp nhất, các bạn xem như nắm một phần nào đó chiến thắng trong tay của mình. Chính vì vậy nên chúng ta phải cố gắng nỗ lực nha. Bây giờ thì mời các bạn kiểm tra đồng hồ. Đội nào đủ 30 trứng trước sẽ báo với chú Quyền Linh. Chú Quyền Linh sẽ bấm đồng hồ dừng lại. Rồi mời Hào kiểm tra. Dạ. Rồi mời con kiểm tra đồng hồ. Số mấy con? Số 0. 00. Rồi mời Lễ kiểm tra đồng hồ cho chú. Dạ 00. 00. Tất cả đều 00. Rồi bây giờ sẵn sàng. Đội nào nhớ nha, chúng ta thời gian thấp nhất chúng ta sẽ có cơ hội bước vào vòng trong. Chuẩn bị. Thời gian dành cho 3 đội. 3, 2, 1, bắt đầu. Chạy. Rồi chạy đi em ơi, chạy đi. Chui qua. Chui qua, đúng rồi, chui qua, gớt kìa. Dựng lên con. Nhẹ nhàng thôi mấy đứa ơi. Lấy trứng đem về, gấp cái trứng nha. Cố đừng lên, để nó rớt cố vô đường. lên, cố lên, Ai, cố lên. chui, không chạy luôn, chạy luôn, chạy luôn, chui, chạy luôn, chạy luôn. Ừ. Đúng rồi, tới chui thôi. Lẹ lên, lẹ lên. Lễ, Hào, Tính cố lên em ơi. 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 Lấy cái trứng chạy về, không cần chui qua vòng nữa. Rồi chạy về lẹ lên. Chạy rồi, gớt mất tiêu rồi. Cố lên 30 trứng nha. Em ơi đi chợ hả em, lẹ lên. Nó bự con quá, nó chui vô cũng cực nữa. Dựng lên kìa. Rắp rút lên em ơi. Khẩn trương lên. Cố lên, cố lên, Lễ, Hào, Tính cố lên. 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 Nào, chúng ta đang thấy cổ động viên rất nhiệt tình của chúng ta. Đó là Quỳnh Lập và Ngọc Lan. Bây giờ hai bạn có thể bước ra đây nào, bước ra đây. Cùng qua luôn chị, qua luôn. Trời ơi em ơi, trời ơi. Đỡ nó dậy mau lên. Đỡ dậy, cố lên. Hỗ trợ tinh thần, đúng rồi, dựng mấy cái vòng cho các bé bước qua. bước từ thôi. Rồi bước từ thôi. Nhẹ nhàng em ơi. Đúng rồi. Hai cổ động viên hết sức là nhiệt tình, hai tình nguyện viên nhiệt tình đó. Chạy. Cố lên em gái ơi. Rồi chạy luôn, chạy. Gắng lên con, cố gắng lên. Bước qua. Đó, đúng rồi. Đúng rồi. Tăng tốc chạy luôn. Nhanh lên nha, nhanh lên. Chạy lên gái ơi. 11 trứng rồi. Hay quá. Trời ơi. Đúng rồi, chính xác. Rồi. Rồi chạy đi, chạy đi. Bé chui chuyên nghiệp quá, em không cần phải phụ gì luôn á. 3 đội gần như ngang nhau nha. Đúng rồi. 3 đội gần như ngang nhau đó. Cố gắng lên. Đội nào nhanh nhất có thể đây. Tôi làm không kịp với nó luôn á. Từ từ thôi em. Từ từ thôi. Nè, chui vô. Rồi, chui ra. Nhanh lên. Bây giờ 3 người hỗ trợ chạy luôn. Vừa chạy vừa lọt luôn. Mình có thể xuất phát lấy trứng luôn cũng được.
Mà có thể chui qua lấy trứng luôn cũng được luôn. Chui đi. Nhanh lên, nhanh lên. Chạy luôn. Bự con có chui được không em? Con nhanh lấy gì vô, Đúng lấy thêm rồi. đi rồi lọt sau. Chạy theo lấy cùng với bạn đi. Rồi. Chạy luôn. Đây lột. Lấy đúng rồi, lấy bằng tay luôn. Con có thể chui qua lấy phụ cùng luôn rồi đem về lọt sau cũng được. Theo phụ đi cho về lọt sau. Chui luôn, đúng rồi, chui luôn. Ủa phải lấy đũa gấp chứ. Lấy luôn. Phải lấy đũa gấp, Lấy đi về lọt liền, lấy nhanh rồi về lọt. Nhanh lên. Còn chắc lấy nữa. Trời ơi, còn một trứng nữa là xong rồi, còn trứng nữa. Rồi, lột đi. Rồi, lột đi. Bình tĩnh mà lột nha. Tự tin bình tĩnh mà lột. Đủ 30 trứng dừng lại nha, lột nhanh lên. Mệt quá. Rồi phụ lột đi. 2, 4, 6, 8. Trời đất ơi, chị có cái tay cái chân mình muốn phụ quá mà không phụ được nè. 18, 20, mình phụ làm cho mấy cái trứng bể nó được không ạ? Còn 10 trứng nữa. 2, 4, 6, 8, 10. Không có phụ làm bể trứng được. 14, 16, 18. Còn 12 trứng nữa. Nhiều quá. Cháu viết lên. 6 trứng nữa. Bên đây còn có 1 trứng à? Cố lên Hào ơi, Hết cái này là được, Khi nào hết báo nha. Quay lưng qua đây con. Cố lên. Không làm gì cho 4 trứng nữa rồi, 4 trứng nữa rồi. Chuẩn bị. Đội em tính. 5, 4, 3, 2, 1. Em tính xong. Đội thứ hai. Còn nữa, cứ làm đi. Đang quyết liệt. Đội thứ hai, cố gắng lên. Hai đội đang thi đấu với nhau. Còn những trứng cuối cùng. Nhanh lên. Xong báo nha. Xong. Đội bên đây xong. Đội bên đây. Trứng cuối cùng. Còn trứng nữa. Cố gắng lên con. Còn trứng cuối cùng. Càng nhanh càng tốt. Chỉ sau có mấy giây thôi. 5, 4, 3, 2, 1. Hết. Yeah. Tất cả mọi người đã hoàn thành xong. Đội của em Tính là về đầu tiên, hơn đội của em Lễ vài giây. Và đội thứ ba của em Hào về sau vài giây. Vài giây đó hết sức là quan trọng quý vị. Chỉ cần tôi nhớ rằng cũng có những cuộc vượt qua thử thách chỉ cần thua 1 giây thôi, họ mất 70 triệu đồng thưa quý vị. Chính vì thế 1 giây cũng hết sức là quan trọng luôn nha. Và bây giờ chúng tôi sẽ công bố kết quả dành cho 3 đội để xem thời gian chính xác là bao nhiêu. Đầu tiên thì chú Quỳnh Linh phải khen ngợi các con. Tuy rằng các con còn rất là nhỏ nhưng các con đã cố gắng hết sức mình bằng những cái năng lực, những nỗ lực của mình. Và chúng ta thật là những con người mạnh mẽ cùng với sự hỗ trợ của Quỳnh Lập với Ngọc Lan thưa quý vị. Bây giờ chưa biết thời gian bao nhiêu nhưng mà mình hãy vỗ tay cho cả 3 đội đó. Động viên tinh thần. Nào, số thời gian của đội em Tính là 6 phút 37 giây. Thời gian của em Lễ là 6 phút 51 giây. Đội của em Hào là 7 phút 03 giây. Mình hơi xa chút xíu. Mặc dù con rất là cố gắng hả con ha. Tội nghiệp quá, những giọt mồ hôi đã đổ xuống rồi. Chúng tôi cảm ơn những giọt mồ hôi đó đã cho chúng tôi thấy được rằng là trong cuộc sống này, mặc dù các em còn rất nhỏ nhưng em đã nỗ lực hết sức mình để chinh phục thời gian, để đem chiến thắng về cho gia đình. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho 2 nghệ sĩ, đó là Ngọc Lan và Huỳnh Lập. Đầu tiên thì Quỳnh Linh thay mặt 3 gia đình phải cảm ơn Quỳnh Lập với Ngọc Lan đã hỗ trợ gia đình ở thử thách đầu tiên rồi. Bây giờ còn một thử thách nữa để tổng kết xem gia đình nào sẽ bước vào vòng trong để rút những logo của mái ấm gia đình Việt. Thử thách thứ hai lại khó hơn nữa. Chính vì thế họ rất cần cái quyền ưu tiên này. Và làm sao để có cái quyền ưu tiên này thì do các bạn thôi. Lần này chúng ta không có nhẹ nhàng mà đứng ăn nữa, mà chúng ta phải hoạt động thân thể, hoạt động toàn thân. Mình sẽ hoạt động cho nó tiêu đi cái sầu riêng đó cho mình ăn. Đúng rồi, chính xác. Đây, đằng sau lưng của các bạn có một cái thùng, có 10 cái quả bóng trong đây. Nhiệm vụ các bạn đơn giản làm sao cho rơi hết bóng ở trong thùng ra là được rồi. Đơn giản cho bạn nghiêng vậy lắc là rơi ra thôi. Ha? Là mình lắc cái cơ bụng mình vậy hả? Đúng rồi, thử lắc cái đơn giản, nghiêng người. Không nha, cái này không đơn giản nha. Đó, rồi. Chuẩn bị 5, 4, 3, 2, 1, bắt đầu.
Rồi rớt rồi đó, 2 quả, 3 quả, 4 quả, 5 quả, 6, đó 7, 8, trời ơi, ra chưa 10, thấy gì trời chạy 11, đúng rồi Lan, hay lắm Lan. 12, trời ơi Ngọc Lan ra kìa. Hay lắm, đúng rồi, nhảy mạnh lên nữa, lên, lắc đều luôn. Gần hết rồi đó, đó, đơn giản vậy. Ra chưa? Hết chưa? Đứng ngang thì còn 2 trứng nữa thôi. Ra chưa? Kìa, đúng rồi đó Lan. Trời ơi. Hết chưa? Còn 1 trứng nữa. Hết rồi. Hết chưa, còn trứng nữa. Còn chưa? Lập còn 2 trứng nữa. Đúng rồi. Hết rồi. Ngọc Lan hết rồi hả? Hết rồi. Hay lắm, vỗ tay cho Ngọc Lan. Còn Quỳnh Lập kìa. Quỳnh Lập còn một cái banh nữa kìa. Nằm xuống. Nằm xuống rồi, lắc đi. Lắc đi. Đây. Hết rồi. Ê, chúc mừng các bạn. Tất cả bóng ở trong thùng đã rơi ra. Khỏe không Lan? Dạ không. Hay nằm nói chuyện luôn đi. Nãy chú thấy con nằm đẹp lắm á. Hết thấy đường. Thôi, nói chung là những cái điều các bạn làm nó hơi mệt chút xíu, nhưng mà nó cũng là tập thể dục thể thao ha. Dạ. Với lại thêm một điều nữa là các bạn đang đem những điều tốt đẹp nhất cho cả 3 gia đình ngày hôm nay. Đó là giành lấy quyền ưu tiên của chúng tôi. Chúc mừng các bạn. Nào, quyền ưu tiên là gì đây? Giảm 10 quả cầu lông. Yeah. Chúc mừng. Như vậy một lần nữa chúng ta đã giảm đi khó khăn của cả 3 gia đình. Một tràng pháo tay dành cho 2 nghệ sĩ chúng tôi. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách cuối cùng trong ngày hôm nay dành cho 3 gia đình, để xem họ có vượt qua không, để xem gia đình nào sẽ là gia đình chiến thắng. Mời quý vị tiếp tục với Mái ấm gia đình Việt. Quý vị thân mến, đây là vòng thử thách cuối cùng dành cho cả 3 gia đình. Gia đình nào có thời gian thấp nhất, gia đình đó sẽ có cơ hội bước vào vòng trong để rút các logo của Mái ấm gia đình Việt. Mỗi logo có giá trị giải thưởng khác nhau, có thể là 5 triệu, có thể là 10 triệu, có thể 15 và có thể có số cao hơn nữa. Đó là tùy thuộc vào sự cố gắng và nỗ lực của thử thách cuối cùng dành cho gia đình đó. Còn gia đình về 3 sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng. Gia đình về nhì sẽ nhận được số tiền thưởng là 20 triệu đồng. Như vậy là cả 3 gia đình đều có giải thưởng hết. Bây giờ để cho công bằng thì gia đình sẽ bốc thăm đại diện 3 người. Ai thi trước, ai thi sau ha. Số 1 là thi trước, số 2 thi sau, thứ 3 thứ 3. Đơn giản như vậy. Rồi, mời ba con. Lên đi con. Lễ với lại Hào với lại Tính. Ai thi trước? Tính thi đầu tiên. Lễ là thi số 2, Hào là thi số 3. Bây giờ thì 2 gia đình còn lại chúng ta sẽ trở về vị trí cổ động viên. Mời gia đình Tính ở lại cùng với 2 nghệ sĩ. Bây giờ đơn giản thôi, chúng ta chỉ di chuyển cái cầu này vượt qua những chướng ngại vật. Nếu mà thấp á, thì mình nhảy qua, nếu mà cao mình chui qua. Mình đem về cái vị trí cuối cùng, dùng cái vợt này mình đánh làm sao cho 10 cái quả cầu chui qua cái lỗ là xong. Mình coi thời gian bao nhiêu thì mình tính thôi ha. Đây, thí dụ thế này, đánh mạnh lên. Wow, hay quá. Thí dụ như vậy, thời gian là số mấy Tính? Dạ số 0. 00 nha. 00. Rồi, bắt đầu chúng ta sẽ tính. Chuẩn bị. Thời gian bắt đầu. Rồi, lên đi con. Lên, rồi, lẹ, lẹ. Ủa, qua luôn, mình bước qua được mà. Mình nhảy qua được mà con. Nhảy qua luôn. Đó, đó là chui ra, đúng rồi. Ôi trời ơi, nhảy luôn hả? Nhảy luôn. Rồi, hay quá. Nhảy luôn cho lẹ. Đó. Rồi, để dành đi, để dành đi, để dành đi, để dành đi. Đếm nha, mình đếm nha, để xem. Không được rồi. Lọt, một cái hay lắm Ngọc Lan. Rồi, quá. Quan trọng là lấy cầu nhiều vô. Đánh vừa phải thôi, vừa tầm thôi. Mới có một cái à. Đánh luôn hả? Một lần một cái hả? Đừng Cao có quá, đánh không được. bổng, Con đánh ngang cái lập. Một lần một nhảy cái. lên đây con. Đem qua nhiều lên. Thời gian di chuyển phải nhanh lên nha, để chúng ta chinh phục được thời gian đó. Trời ơi trời, sao tôi hao quá vậy? Mình đem nhiều lên, cầu xong đánh cũng được. Vô. Cái thứ 2. Hay lắm Quỳnh Lập. Con đánh ngang đó con. Đánh ngang, mạnh lên. Không được rồi. Mới có 2 cái thôi.
Trời, em đánh chuẩn luôn ghê chứ. Trời ơi, chuẩn quá. Quá trời chuẩn rồi. Quá Chuẩn lắm, chuẩn lắm, chuẩn lắm. Chuẩn. Cố lên, cố lên. Đó. Cố lên. Đưa đây. Đem đi, đem nhiều vô. Đánh đi Lan. Vô. 4. Đứng ngay mức nha. 4 rồi. Hay lắm Lan, Lan được 2 trái rồi đó. Trời ơi, mạnh tay quá vậy. Cố lên. Đem nhiều đi, đem nhiều cầu vô. Không được, qua. đánh ngang á. Đánh ngang. Vô. Trái thứ 5. Đánh ngang. Không được. Trái thứ 5 rồi. Trời ơi, không Đánh được. ngang. Trái thứ 6. 4 trái nữa. Nó nghe nè, đánh mà vô được mấy cái ô này là tính gấp đôi á. Rồi lụm cái này đi. Gom cái lụm như vậy. Một người lụm, 3 người đánh. 3 người lụm, 1 người đánh cũng được. Đánh đi con trai. Lụm đi con, lụm đi tính. Lụm cái này đem lên. Trái thứ 7, còn 3 trái nữa. Lụm đi, lụm đem cầu về. Đánh đi. Trời ơi trời. Đừng. Dư cầu rồi. Trời ơi, cái chỗ nó tính gấp 3. Còn 3 trái nữa ráng đi. Một người đi lụm thôi, một người đi lụm cầu đi. Rồi. Đi lụm cầu đi con. Còn 2 trái nữa. Còn 1 trái nữa. 1 trái cuối cùng. Còn 1. Ráng lên. Trời ơi lên. trời. Kết thúc đi. 1 trái nữa ráng đi Lan. Ráng vô. Hay lắm. Hay lắm. Ai, chúc mừng. Như vậy Ngọc Lan hôm nay cũng khá đó nha. Ngọc Lan đánh vô cũng nhiều, Quỳnh Lập cũng nhiều luôn. Chúng ta đã hỗ trợ cho em Tính. Và vỗ tay chúc mừng cho đội đầu tiên, gia đình của em Tính. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách này cho gia đình thứ 2. Chúng ta đã thấy gia đình đầu tiên là đã vượt qua thử thách thế nào rồi. Gia đình thứ 2 sẽ có kinh nghiệm nhiều hơn. Và gia đình thứ 3 cũng có kinh nghiệm nhiều hơn nữa. Vậy thì chúng ta sẽ tìm cách nào đó mình di chuyển thật nhanh để hạn chế thời gian, càng thấp càng tốt nha. Mời Lễ con đọc đồng hồ chú Quyền Linh. Dạ không. Không nha. Chúng tôi hy vọng rằng cả 3 gia đình sẽ cố gắng thôi. Chỉ có sự cố gắng mới giải được bài toán khó khăn này thôi. Chuẩn bị. Thời gian dành cho gia đình của em Lễ bắt đầu. Rồi chạy. Tăng tốc. Thôi chạy qua luôn. Chạy lên. Leo luôn. Chui qua được. Chui qua cho nó nhanh. Đúng rồi. Cái cao thì mình chui, cái nhỏ thì mình nhảy. Nhảy qua luôn. Chui nè. Cao cứ chui hoài. Đúng rồi. Đó, chân dài thì nhảy qua luôn. Chân dài thì bước qua luôn. Chân lập dài quá. Rồi, lượt này bắt đầu đánh là vừa rồi nè. Ai đánh thì đánh đi. Nhưng mà ai đánh giỏi hả ở lại đánh nha. Cố gắng. Nào. Vô 1. Đây. Đây rồi. con chạy đi để chú với con Lan đánh thôi. cho. Trời ơi, không vô. Bỏ đó. Không vô. Trời ơi sao kỳ vậy ta. Chạy Lập ơi. Không vô. Chạy đi. 2. Không vô. Hay lắm Lan. 2 rồi. Còn 8 cái nữa. Trời ơi trời. Quan trọng lấy cầu gì luôn trời. Trời ơi là trời. Chị ơi. Trời ơi vô mới có 2 thôi. Cố lên. Trời ơi cái này nó hên xui quá. Thôi. Cố lên. Thôi không vô rồi. Mép lấy nhiều lên. Vô. Mới có 2 à. Còn 8 cái nữa. 3. Hay lắm Ngọc Lan. 3 rồi. Con cứ chạy lấy cầu đi. Chú thấy con đánh không có khả năng vô rồi đó. 4. Hay lắm Ngọc Lan. 4 rồi. Còn 6 trái nữa. 7. Ê, gom đây nè. Gom lại. Thôi. Gom ở đây nè. 6. Còn 4 trái nữa. 7. Còn 3 trái. 8. Còn 2 trái. 9. Còn trái cuối cùng của lên. Đánh đi. Vô rồi. Chúc mừng. Như vậy là gia đình của em Lễ cũng đã hoàn thành được nhiệm vụ. Còn bây giờ ta sẽ đến với gia đình cuối cùng trong ngày hôm nay. Thời gian dành cho con. Đây, con xem đi. Dạ không. Không ha. Cố lên ha. Cơ hội dành cho gia đình của con. 3, 2, 1, bắt đầu. Rồi chạy. Con. Chạy đi con, chạy đi. Chạy đi con. Chui qua. Cái này chui qua nè.
Cố gắng lấy cầu nhiều lên cho các cô chú đánh cũng được. Trời ơi, tức thiệt. Tức quá. Cố lên, cố lên, cố lên. Trời ơi, không lọt rồi. Lấy cầu nhiều lên. Hay quá Lập ơi. 2 trái. Cố lên. Chưa được lụm chạy kia kìa. Chừng nào hết cái đó mới được lụm con. Không vô. Lấy đi, lấy cầu nhiều lên. Mới có 2 thôi. Chúng ta còn 8 cái cầu nữa. 8 trái. Lập ơi, lên Lập ơi. Vẫn còn thời gian nhiều lắm. Lấy cầu đi Lan, lấy cầu. Tất cả tập trung lấy cầu trước cái đã. Lấy cho hết cầu để mình có thời gian mình lấy cầu trên đây nhiều hơn. Vô. Trái thứ 3. Trái thứ 3 rồi, còn 7 trái nữa. Cố lên, Quỳnh Lập, Quỳnh Lập, Quỳnh Lập. Vô. Không được rồi. Không được luôn. Hết đường rồi. Cố gắng, nhiều đánh vô gom hết nhiều luôn. Đánh liên tục. 4 5. Hay lắm. 5 rồi. Trời ơi. Rồi. Mới có 5 rồi, còn 5 nữa. 50%. 6. 6 rồi. 7. Hay lắm. 8. Hay lắm Ngọc Lan, ráng lên. 8 rồi, còn 2 trái nữa. 8. 9. 9 trái rồi, 1 trái cuối cùng, cố lên nào. Trời ơi, trái cuối cùng 1 trái nữa thôi, 1 trái nữa thôi, cố gắng lên nào. Lụm bắp đi. Vô. Trái thứ 10, 11 luôn rồi. Trời ơi, 11 luôn rồi. Thôi được rồi Lập. Ngọc Lan vừa Lập cũng đã lập được thành tích đánh rất nhiều trái cầu đã lọt vô lỗ rồi. Chúng ta sẽ công bố kết quả ngay bây giờ. Xin mời. Chúng ta vừa trải qua những giây phút lúc buồn lúc vui. Ở lần gặp mặt đầu tiên chúng ta cảm thông về nhau, về những khó khăn. Đến lần thứ 2 ta gặp nhau để vui, để thông qua những trò chơi đó chúng ta có thêm nhiều năng lượng tích cực hơn nữa. Tất cả một gia đình chúng ta đều có cơ hội ngang nhau để bước đến một tương lai tươi sáng. Điều quan trọng là con phải cố gắng. Hôm nay cho dù có thắng hay là chưa thắng thì cũng không quan trọng nữa rồi. Chúng ta đã chiến thắng chính bản thân của mình bằng những nỗ lực trong chương trình. Phải cảm ơn 2 người nghệ sĩ rất là quen thuộc của chúng ta. Những nỗ lực, những giọt mồ hôi các bạn đã đổ xuống để có thể chia sẻ những khó khăn cùng 3 gia đình ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn. Bằng một tràng pháo tay thưa quý vị. Gia đình nào có thời gian thấp nhất sẽ là gia đình chiến thắng, bước vào vòng rút logo của chương trình. Chưa biết giá trị giải thưởng bao nhiêu. Gia đình về Nhi sẽ nhận được 20 triệu đồng. Gia đình về Ba sẽ nhận được 15 triệu đồng. Trước khi công bố, Ngọc Lan và Quỳnh Lập muốn nói gì với 3 gia đình ngày hôm nay không? Dạ, em rất là cảm ơn chương trình vì đã cho em có cơ hội được đến đây giúp đỡ, hỗ trợ. Nếu như chương trình chúng ta ngày càng phát triển, ngày càng tiếp tục thì em vẫn rất là mong sẽ có cơ hội được quay trở lại để đồng hành với lại chú Quyền Linh cũng như là tất cả các khán giả để hỗ trợ những gia đình trong tương lai ạ. Ngọc Lan. Thưa quý vị thì Lan cũng giống như Lập thôi. Tất cả các anh chị em nghệ sĩ, người thì có điều kiện nhiều, người có điều kiện ít. Ai có điều kiện nhiều thì sẽ hỗ trợ bằng hiện kim, ai có điều kiện ít thì sẽ hỗ trợ bằng chính cái sức lao động của bản thân mình. Thật sự ra nếu mà có một điều ước thì Lan vẫn ước là cái số thời gian của 3 gia đình đều bằng nhau, để số tiền nhận được nó bằng nhau hết, để không có ai nhiều, không có ai ít, để đỡ tủi thân hơn. Cho nên là nếu như mà một tí nữa mà có kết quả rồi á, thì để coi kết quả như thế nào thì ai mà về cuối cùng á, có lẽ là cho Lan góp một chút xíu cái hiện kim của mình để cho tất cả các gia đình đều bằng nhau hết, để chúng ta mang niềm vui đều về với nhau. Dạ đúng rồi, em cũng góp luôn. Hai bạn chuẩn bị rồi đúng không? Dạ có chuẩn bị rồi. Rồi, cảm ơn tinh thần đó. Nói như Ngọc Lan rất là đúng. Mỗi người có một điều kiện kinh tế khác nhau. Chúng ta có thể đóng góp tinh thần, vật chất hay hiện kim, hiện vật gì cũng quan trọng. Quan trọng là chúng ta đến đây để đem đến tinh thần tốt, những năng lượng tích cực tốt, như vậy là tuyệt vời lắm rồi ha. Còn bây giờ tôi sẽ công bố kết quả. Gia đình về Nhất với số thời gian là 10 phút 20 giây. Gia đình về Nhi với số thời gian là 10 phút 27 giây. Có 7 giây thôi. Nghĩa là họ hơn nhau có 7 giây thôi. Cái giá trị giải thưởng nó sẽ khác xa nhau lắm. Chính vì thế nên các con nên nhớ rằng trong cuộc sống
thời gian không chỉ là vàng là bạc mà thời gian là kim cương luôn. Chúng ta hãy phải nỗ lực nhiều hơn nữa và chiến thắng thời gian các con nhé. Gia đình về 3 với số thời gian là 11 phút 06 giây. Gia đình của em Hào đã phạm quy vì vượt qua mức quy định. Ban trọng tài cũng đã cộng 5 giây. Tức là thời gian của gia đình em Hào sẽ bị cộng thêm 5 giây. Cái điều này thật ra là không ai mong muốn, nhưng có lẽ trong lúc mà di chuyển đó mình phạm quy, mình vượt qua cái mức đó nên mình cộng thêm thời gian đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu biết kết quả của từng gia đình. Gia đình về 3 ngày hôm nay sẽ nhận được giá trị giải thưởng 15 triệu đồng với thời gian 11 phút 06 giây. Đó là gia đình của chị Thảo và em Tính. Chị thấy thế nào chị Thảo? Dạ thì tới chương trình này thì cũng cảm ơn tất cả ban tổ chức đã hỗ trợ cho gia đình mình vượt qua khó khăn. Dù sao thì mình cũng vui. Với 15 triệu đồng thật ra nó cũng không là gì đối với nhiều người có tiền. Nhưng với hoàn cảnh của chị Thảo và em Tính thì 15 triệu đồng nó cũng là một cái phần nào đó giúp chị vượt qua cái khó khăn hả chị ha? Tính thấy sao con? Con có cảm xúc thế nào con chia sẻ với mọi người đi. Cảm ơn. Dạ con cảm thấy dù phần quà này không nhiều nhưng cũng giúp gia đình con vượt qua được khó khăn. Con cảm ơn chú Huyền Linh, anh và chị. Cảm ơn ban tổ chức. Rồi, chú Linh nghĩ rằng con phải cảm ơn người đứng bên cạnh con. Hãy cảm ơn mẹ mình, ôm mẹ mình thật chặt vào. Tính à, mẹ con sẽ là tiếp tục là trụ cột để con hướng tới một tương lai tốt đẹp. Còn bây giờ gia đình về nhất 10 phút 20 giây. Đó gia đình ai? Gia đình của em Hào hay là gia đình của em Lễ? Theo quý vị gia đình nào ạ? Gia đình nào ạ? Người thì nói gia đình em Hào, người nói gia đình em Lễ. Ở đây gia đình nào về nhất cũng xứng đáng cả, bởi vì họ đã nỗ lực hết sức mình. Về nhất ngày hôm nay 10 phút 20 giây thuộc về gia đình của gia đình em Hào. Chúc mừng. Chúc mừng gia đình em Hào. 10 phút 20 giây. Hãy ôm lấy ông ngoại của mình nào, thật chặt nào. Cảm ơn ông ngoại đã nỗ lực để có thể hỗ trợ cho cháu của mình. Gia đình về nhì sẽ là gia đình của em Lễ với 10 phút 27 giây. Đúng ra là gia đình của em Hào cộng thêm 5 giây. Nếu không có 5 giây thì gia đình em sẽ chỉ còn có 10 phút 15 giây thôi quý vị. Cái may mắn cuối cùng là chúng ta đã vào những cái quả cầu rất là nhanh ở lượt thi cuối cùng. Cảm giác Ngọc Lan thế nào khi thấy bạn rất là xúc động? Lan mừng lắm quý vị. Tại vì Lan có một cái sự đồng cảm rất là lớn với lại em Hào và ông ngoại nữa. Cho nên là mình nói gì nói chứ mình mong là cả ba gia đình đều có cái thời gian bằng nhau để có cái số tiền bằng nhau hết. Nhưng mà lại rất là sợ nếu như mà một trong ba gia đình mà lọt lại thì mình rất là thương. Ai mình cũng thương cả. Nhưng mà sao nghe gia đình Hào được vô tới vòng trong thì cái cơ hội, cái tiền nó sẽ nhiều hơn. Cái mình mừng ghê luôn. Con cảm giác thế nào trong giây phút này? Dạ rất là vui. Vui. Ông cảm giác thế nào hả ông? Ông khóc nữa rồi. Cảm ơn sự thích giúp đỡ cho ông cháu tôi. Hôm nay rất cảm ơn. Ông ơi, chắc chắn rằng không phải trong chương trình mà ngoài chương trình, tất cả mọi người cũng đều cảm động trước hoàn cảnh của ông bà 70 mấy tuổi rồi mà phải đi nuôi bò, phải đi làm ruộng để lo cho cháu như thế. Thì chắc chắn rằng mọi người sẽ cùng ủng hộ, chia sẻ với ông bà ha. Cố gắng giữ gìn sức khỏe ông bà nha. Hào cố gắng lên con nha. Còn Lễ ơi, con cảm xúc thế nào? Dạ con cũng mừng lắm khi được về 2. Con cũng là một cô gái rất là bản lĩnh luôn. Chú thấy rằng con cố gắng hết sức mình luôn. Hôm nay không phải là con dở hay là con không cố gắng đâu, mà con thiếu một chút may mắn. Chị cảm giác thế nào hả chị? Cảm thấy cái giác cũng vui. Tại vì chương trình này tài trợ cho con em cái số tiền học. Em cũng cảm ơn chương trình, cảm ơn Ngọc Lan với Quỳnh Lập
Con gái nè, con có muốn nói gì với ba của con khi mà mình nhận được giá trị giải thưởng 20 triệu đồng không con? Dạ, con cũng cảm ơn ba đã phù hộ cho con với mẹ và chị hai được 20 triệu đồng. Thật ra ngày hôm nay gia đình con cũng là gia đình quá khó. Cả ba người phụ nữ này phải chống chọi với phong ba bão tố trong cuộc sống này. Nó cũng khó vô cùng luôn ha. Thôi thì chúng ta cho tràng pháo tay để chúc mừng cả ba gia đình. Bây giờ thì Quỳnh Lập muốn nói gì không? Dạ, như lúc nãy con cũng như là chị Lan đây cũng chia sẻ là sẽ góp một phần cho những gia đình về thứ nhì thứ ba, coi như là một cái món quà tinh thần để động viên. Con cũng trích cái quỹ, cái phần mà đầu tư nghệ thuật của mình và cũng sẽ giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn. Thì ngày hôm nay xin gửi cho cô và gia đình về thứ nhì, rồi có gia đình của em Lễ ha. Dạ, trước tiên thì con cũng sẽ gửi một phần tiền của mình để gửi đến hai gia đình để cho cái số tiền bằng nhau. Rồi, cảm ơn Ngọc Lan và Quỳnh Lập rất là nhiều thưa quý vị. Còn bây giờ chúng ta sẽ tiến đến vòng đặc biệt dành cho gia đình của em Hào, xem em Hào sẽ nhận được bao nhiêu bản logo của chương trình Mái ấm gia đình Việt. Quý vị thấy không? Bây giờ chỉ còn lại những niềm vui thôi. Các nghệ sĩ của tôi rất là phấn khích bởi vì họ đã giúp đỡ được rất là nhiều ở trong cuộc thử thách này quý vị nha. Chúc mừng gia đình của em Hào. Em sẽ có được những logo của chương trình mà không biết được mấy logo. Nếu như gia đình vượt qua thử thách ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có nhiều logo. Ở phía trước ta là cái cân và cái thúng, có bình nước, có cây niêu. Chúng ta sẽ di chuyển gạo ra, cân đủ 10 kg. Sau đó đổ cái gạo vô trong niêu, nấu nồi cơm, không cần nấu chín, đổ vô bắt lửa, lửa cháy lên là xong. Thời gian nếu như chúng ta chinh phục được 1 phút 30 giây, chúng ta sẽ nhận được 8 logo luôn. Wow, vui rồi, cười quá trời cười rồi. Nãy giờ đúng rồi, nãy giờ mới thấy cười đó. Là hết áp lực rồi đúng không? Cười đẹp trai lắm chứ bộ. Thôi giờ cứ thoải mái đi con Viên đó. Bây giờ mình đã vào vòng này rồi, chắc chắn là cái tiền thưởng nó cũng sẽ nhiều rồi. Mình cứ thả lòng thôi, thoải mái thôi, đừng có áp lực quá cái mình bị gấp rút quá, mình không quýu chân tay. Chúng nói con nghe nha Hào nha. Cái logo này 8 logo, trong đó mỗi logo có giá trị giải thưởng khác nhau. Có logo là 50 triệu, 60 triệu, 70 triệu, 80 triệu. Wow. Có logo là 5 triệu, có logo là 10 triệu. Làm sao mà 1 phút bao giây rút được 8 logo luôn, trời ơi. Nó nhiều kinh khủng. Còn nếu như mình vượt qua 1 phút 30 giây, nằm ở 3 phút đổ lại, mình sẽ được 6 logo. Cũng nhiều. Nếu như vượt qua 3 phút thì mình sẽ 3 logo. Kệ, có còn hơn không con? Qua 3 phút là 3 logo. Nếu như qua 4 phút là còn 2 logo. Nếu không như sao. qua 5 phút là còn 1 logo. Nếu như dưới 10 phút mình chỉ có 1 logo thôi. Còn nếu như vượt qua 10 phút mình không có logo nào hết. Không sao, mình có 1 logo mà mình hên hơn mình rút ngay cái logo 60 triệu cũng là hên. Đúng rồi. Thấy không? Vui vẻ lên. Nói chung là vui vẻ là chính. Nhưng mà đừng có để qua 10 phút nha con. Nguy hiểm lắm. Bây giờ mời Hào đọc đồng hồ cho chú Quyền Linh. Dạ 00. 00. Rồi 00 nha. Bây giờ cả ba cùng nỗ lực cho ta về vị trí. Mình sẽ cố gắng đừng để gạo nó rớt giữa đường nha. Tại vì hạt gạo nó quý giá lắm. Đúng rồi. Chuẩn bị. Thời gian dành cho gia đình em Hào bắt đầu. Nhanh lên. Xúc đi, xúc. 30 giây nào. Nè, xúc cái này đi, xúc này đi. Tất cả tương lai đang ở phía trước. Đổ dây lên. Đổ nhanh, chạy về, đổ cái Hào chạy về liền luôn. Chưa có gì hết. Chạy đi, chạy. Xúc này lẹ hơn chị Lan ơi. Chạy đi. Đổ dây lên. Đổ nhanh, chạy về, đổ cái Hào chạy về liền luôn. Hốt nhanh lên, hốt đi. Mạnh tay này không? Đúng rồi. Đây là công việc rất là dễ, chỉ cần nhanh thôi. Có những công việc rất dễ dàng nhưng chỉ cần nhanh thôi quý vị. Chúng ta sẽ chiến thắng được. Nhanh lên nào. Cố gắng lên. Nhanh là được. Tất cả chậm, cẩn thận, đừng đổ gạo ra ngoài. Trời ơi, phí quá. Hạt gạo đừng là để vàng. gạo ra ngoài nha, đừng đổ gạo ra ngoài nha. Chạy. Qua 3 phút là trời chúng ta chỉ có 3 tiền luôn. đình rồi. 10 kg chưa dạ? 10 chưa. Trời ơi, đây cô xúc mới hơn nữa chặng đường thôi. Chạy đi Lập, chạy đi Lập. Cố lên.
8 kg rồi. Rồi 10 kg đủ không vậy? Nhanh nhanh. Chạy. Rồi chúng ta do gạo đi. Do gạo đi. Đủ rồi. Do gạo đi. Do gạo. Chưa, do gạo đi, do gạo trước. Nè, đổ vô lại. Xếp thang vô. Đúng rồi. Khoan từ lấy cái kia đổ vô. Lấy do gạo đi. Lấy cái xúc gạo vô. Mình do gạo cái đã. Do gạo trước cái đã. Khoan, do gạo cái đã Lan. Chưa. Chưa hả? Chưa không được hả? Chưa. Đúng rồi, mình do gạo trước. Không có cần do gạo đâu. Không, phải do gạo một nước. Nó phải sạch sẽ an toàn cái đã. Mặc dù gạo sạch nhưng mà phải do một nước. Chưa. Chừng nào mà do gạo xong mình đặt lên mình mới vậy hả? tắt lửa. Đúng rồi. Rồi do đổ nước ra. Cho nó cháy lên nha, nó cháy lên, nó cháy cái than lên là tính luôn. Cho nó bật lửa lên là xong. Cố lên. Bật lửa lên là xong, má lên. Trời ơi sao nó không cháy vậy lắm. Đừng có vậy. Phải có. Từ. Đốt lửa lên đó. Sao vậy? Thấy chưa? Cái đoạn này nó dễ nhưng mà rất là khó. Cháy lên là được. Bật lửa lên đâu lửa ơi. Công việc rất là dễ nhưng mà cũng rất là khó. Nè. Để vô. Để dưới lập. Lửa đâu? Lên rồi nè mọi người ơi. Lên chói rồi. Vô. Trời, khói không vậy? Từ đừng có gió. Đừng có quạt. Đừng có quạt. Trời ơi cái đoạn này, công đoạn này sao lâu vậy? Ở đây gió quá. Con cầm này che. Che lại. Lên rồi mọi người ơi. Cháy rồi mà. Cháy rồi. Rồi xong rồi, bấm đồng hồ dừng lại rồi. Cháy luôn rồi. Cháy rồi, khói luôn rồi. Cháy rồi, vỗ tay luôn. Bấm đồng hồ luôn. Trời ơi, chưa bao giờ tôi cần lửa đi như vậy thưa quý vị. Dù sao thì nó cũng có lửa rồi. Như vậy chúng ta đã hoàn thành rồi. Và cuối cùng đồng hồ đã dừng lại 3 phút 50 giây. Nghĩa là gia đình nhận được 3 bảng. Chúc mừng. 3 phút 50 giây thưa quý vị. Đây xem đồng hồ 3 bảng. Chúc mừng con nha. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần rất quan trọng. Đó là rút logo của chương trình. Rồi ngày mai con sẽ lớn lên. Rồi ngày mai tất cả sẽ đổi thay. Rồi những muộn phiền sẽ trôi qua. Những khó khăn, những giọt mồ hôi, những nước mắt sẽ không còn nữa. Thay thế vào đó là một tương lai tươi sáng đang chờ Hào nha. Bây giờ thì chúng ta chọn logo thôi. Mình có cơ hội chọn 3 logo. Mời ông ngoại. Ông ngoại của Hào sẽ chọn logo đầu tiên đi. Ông ngoại chọn trước đi. Con thích màu nào con nhất? Con đọc số 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Con thích màu nào nhất? Màu vàng. Màu vàng. Màu vàng. Vậy con có chọn màu vàng không? Ông ngoại có chọn màu vàng không? Ngoại nói đi. Cháu chọn màu nào thì chọn theo màu nấy. Xin mời số 03. Rồi mình đem ở đây. Ông ngoại rút đi ngoại. Nè, may mắn. Đây là sự may mắn đầu tiên của gia đình. Tôn hoa sen mái ấm gia đình Việt. 6 số 0 rồi. 6 số 0 rồi. Số 0 nữa. Thêm số 0 rồi. Quan trọng là số đầu là số mấy? Cao nhất là số mấy vậy chú? 7, 8, 9. 9 chục. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 chục. Số 9. Rút ra ngoài. 10 triệu. 10 triệu dành tặng cho ngoại. Không sao con, có tiền là được rồi. Có tiền rồi. Chúc mừng ngoại. Có tiền là được rồi. Bắt đầu bây giờ là trong túi ngoại có 10 triệu rồi. Ngon rồi. Ngoại vui chưa? Vui. Hả? Vui. Vui ha. Bây giờ vui lên nha. Bây giờ mình sẽ chọn logo thứ 2. Thôi bây giờ cho ông ngoại chọn đi. Đúng rồi. Số mấy? Số 5 đi. Số 5. Số 5. Số 5 đó. Số 5 đi. Cùng màu áo. Cùng màu áo với ngoại, cùng màu áo với con luôn, cùng màu áo với Hào luôn nè. Được. Số 5. Rút. Màu xanh là cũng là màu hy vọng nè. Hào ra đây. Hào ra rút đi con. Rút đi con. Gì đây? Ý. Một số 0 nữa, một số 0 nữa đi, số 0 nữa. Ống kẽm nhúng nóng hoa sen.
xuống 20 triệu đồng. 20 triệu đồng, con số nó tăng lên rồi. Vậy là mình có 30 triệu rồi ông ngoại. Vui quá. Vui quá đúng không? Còn một logo cuối cùng. Nào, ai chọn? Số 2. Số 2, số 2 đi con. Chọn số 2. Lan, số mấy? Thằng bé nó là con thứ 2 thì phải chọn số 2. Còn riêng con thấy màu cam cũng màu chen á. Đúng. Màu cam màu chen cho em đi. Đó, giờ quyết định gia đình thôi. Chọn số 2. Tất cả cho đồng ý số 2 không? Số 2. Số 2. Số 2. Lớn lên nào. Số 2. Số 2. Số 2. Số 2. Số 2. Rồi, số 2. Nào, Ngọc Lan, Quỳnh Lập, ông ngoại của Hào qua đây. Cầm đi, ùa cầm. về. Ngọc Lan. May mắn ùa về. May mắn. Bên Hoa Sen Máy ấm Đình Việt với số tiền là bao nhiêu? Rút ra 40 triệu đồng. 40 triệu đồng thưa quý vị. Những yêu thương đang ngập tràn ở trên chương trình Máy ấm gia đình Việt. Cảm ơn Ngọc Lan đã đưa ra con số 2 đó. Cảm ơn Quỳnh Lập. Bây giờ thì cảm xúc của ông ngoại thế nào nào? Ông ngoại nói đi. Quá trời, cảm ơn Ngọc Lan. 70 triệu đồng đó ông ngoại. Cảm ơn. Có bao giờ ông ngoại có 70 triệu chưa? Chưa có đúng không? 70 triệu đó ông ngoại khóc nữa rồi. Bây giờ Linh nghĩ rằng đó là những giọt mắt hạnh phúc quá ông ngoại đúng không? Lan thấy sao này Ngọc Lan? Con mừng lắm. Hả? Con rất là sợ rút ra cái bảng mà có 5 triệu rồi. Lúc đó mình như tội đồ của gia đình vậy đó. May là 40 triệu đúng dạ. không? Hào, con thấy hạnh phúc không nào? Dạ thấy hạnh phúc. Con phải cảm ơn cô Ngọc Lan với chú Quỳnh Lập đó. Cảm ơn cô Ngọc Lan với chú Quỳnh Lập. Giỏi quá. Thật là tuyệt vời quý vị. Giá trị giải thưởng 70 triệu đồng. Hãy cố lên con nhé. 70 triệu đó đối với con và ông ngoại trong lúc này rất là lớn. Và chú tin rằng với 70 triệu của Máy ấm gia đình Việt sẽ giúp con trưởng thành hơn, giúp con có một tương lai tươi sáng hơn. Bây giờ chúng tôi xin mời cả ba gia đình ra đây để cùng nhận giải thưởng của chương trình Máy ấm gia đình Việt. Hãy cố gắng, phía trước chúng ta là một tương lai. Đừng dừng lại. Tất cả thông điệp chúng tôi rất là rõ ràng ha. Cho dù cuộc sống này khó khăn cách mấy nữa mà chúng ta cố gắng, nỗ lực thì cũng sẽ vượt qua thôi. Chúc mừng cả ba gia đình. Còn bây giờ sẽ là giải thưởng của ba gia đình. Xin mời Quỳnh Lập. Dạ, em xin đại diện cho chương trình gửi cho gia đình của bé Tính 15 triệu cũng như là một cái phần hỗ trợ bên em lúc nãy. Chúc cho gia đình thật nhiều sức khỏe để mà ngày càng phát triển hơn trong tương lai nha. Mời Ngọc Lan. Dạ, còn đến với gia đình về nhì thì chương trình có cái phần quà đó là 20 triệu dành cho gia đình. Và như lúc nãy thì Lan có nói là Lan mong muốn cho những gia đình mà không có được lọt vào vòng trong có cái số tiền bằng nhau. Em sẽ gửi thêm cho chị 5 triệu và gửi cho gia đình về cuối cùng 10 triệu. Đó là cho cả hai gia đình đều có 25 triệu mang về. Tuyệt vời quá. Như vậy là hôm nay gia đình của chị Thảo có 25 triệu. Gia đình của em Tính có 25 triệu luôn. Cảm ơn Ngọc Lan rất là nhiều. Cảm ơn Quỳnh Lập rất là nhiều về những cái giá trị tinh thần, những giọt mồ hôi và kể cả vật chất ngày hôm nay đã đem đến cho ba gia đình chúng tôi. Người hạnh phúc nhất tôi nghĩ rằng là ông ngoại, bà ngoại của bé Hào. 70 triệu đồng. Hãy nói lời cảm ơn với cuộc sống này. Hãy nói lời cảm ơn với sự chia sẻ từ Máy ấm gia đình Việt. Mỗi người một tình thương, mỗi người một sự chia sẻ. Tôi nghĩ rằng cuộc sống này sẽ không bao giờ có những khó khăn cả. Cảm ơn Máy ấm gia đình Việt đã chở che. Cảm ơn Máy ấm gia đình Việt đã lan tỏa những thông điệp yêu thương, những điều tích cực trong cuộc sống này. Một lần nữa, cảm ơn tất cả. Thưa quý vị, chương trình Máy ấm gia đình Việt do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Moon thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home, được phát sóng vào lúc 20 giờ 30 thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Xin phép được tạm dừng, hẹn gặp lại tuần sau để chúng ta đến đây gặp gỡ nhau để cùng chia sẻ và cùng yêu thương quý vị nhé. Tạm biệt quý vị. Máy ấm gia đình, ngày mai con sẽ lớn lên. Máy ấm gia đình, viên nguyên con không thể quên. Máy ấm gia đình yêu thiêng liêng, nhạc sinh thành mãi trong tim. Máy ấm gia
Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Ngày mai con sẽ lớn lên, mái ấm gia đình, vẹn nguyên con